Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Tử Dương đã đem quân tiền đánh Thiên Kiếm Thánh Tông. Cuộc chiến này có thể nói là bùng nổ khắp Bắc Hoang, chấn động cả Đại Tề. Thiên Kiếm Thánh Địa dù đã phái ra một số vị trưởng lão và nhân thủ kiệt xuất, nhưng tất cả đều chỉ là con kiến trước mặt Tử Dương mà thôi. Không chỉ vậy, Tử Dương còn mượn sức mạnh của mấy tên gia hỏa kia, phóng cung kích của bọn họ vào bên trong đỉnh núi Kiếm Tiên tu luyện. Đến nước này thì đại trưởng lão và mấy vị kiếm tiên chuẩn bị phi thăng cũng phải ra tay. Chứng kiến qua môn đệ tử của mình phản bội, đại trưởng lão lúc này là phẫn nộ nhất. Chính vì thế, ông cũng không có nhân nhượng, mới đầu phóng thích ra đã dùng tuyệt chiêu mạnh nhất, từ sau lưng lão sinh ra một đạo kiếm mang khổng lồ. Kiếm phong trong tay rít gào, quanh thân còn ngưng tụ ra một đạo bảo quang hội thể, chân chính hoàn thành hình thái tác chiến. Dường như nói cho mỗi một người thừa kế thánh địa phía dưới rằng một trận ác chiến chân chính đã đến. Cùng lúc này, Linh Giao và Bạch Liên Tuyết liếc nhau, hai đại nữ thần cũng đồng thời ra tay, khóa chặt cường giả dưới cấp trưởng lão để chiến đấu. Bạch Liên Tuyết tuy rằng còn chưa khôi phục đến trạng thái đỉnh phong, nhưng nội tình trước đây vẫn còn bảo lưu hoàn hảo. Càng quan trọng là hiện giờ nàng chỉ cần không trải qua lực áp chế vượt cấp thì thân thể căn bản chính là ở trạng thái bất hủ, cường độ thánh liên bản mệnh cũng không phải là thân thể phàm thai có thể so sánh được. Lúc này ở trên không, trận chiến giữa Tử Dương và đại trưởng lão mới là điều mà mọi người chú ý. Thực lực nguyên thần trung kỳ nhìn khắp toàn bộ giới tu luyện ở Đại Tề cũng là cao thủ nhất lưu. Trừ bỏ Thập lão là tồn tại cấp chí tôn, địa vị của đại trưởng lão ở thánh địa là vô cùng tôn kính. Đáng tiếc ở trước mặt Tử Dương đã sống 10 vạn năm thì chút nội tình này của lão ta chỉ là trò cười. Đối diện với thanh kiếm đem theo sát ý kinh thiên của đại trưởng lão, ở trên tay Tử Dương, một trường cự lực ngang trời cũng rót xuống. Khí tức dao động vô cùng mạnh mẽ nháy mắt đánh bay lực lượng mà đại trưởng lão vừa ngưng tụ ra, sự uy khuếch tán khiến cho tâm thần đối phương run rẩy. Khí huyết quay cuồng khó có thể bình phục, đại trưởng lão ăn một vố đau, vẻ mặt xấu hổ liên tục lùi về phía sau, mặc cho lão ta nghiến răng nghiến lợi như thế nào thì ở phương diện thực lực, bản thân thật sự không có biện pháp cùng Tử Dương đối kháng. Kết thập phương kiếm trận kinh thần. Rốt cuộc, đại trưởng lão ra lệnh một tiếng, triệu hồi toàn bộ cường giả cấp trưởng lão xung quanh đến bên cạnh mình. Tất cả trưởng lão giống như sa băng hội tụ ở bên cạnh lão ta, một người đánh không lại thì 10 người, đại trận hình thành thì dù địch nhân mạnh mẽ, chỉ sợ cũng không đánh lại. Nương theo mấy đại trưởng lão lục tục hồi sức, Bạch Liên Tuyết cùng Linh Giao lần lượt đình chỉ tiến công, cùng nhau rút về bên cạnh Tử Dương. Mà giờ phút này, đối phương rõ ràng là tính toán tập kết toàn bộ cường giả nguyên thần cảnh vây công một mình Tử Dương. Tổng cộng 13 vị trưởng lão nguyên thần cảnh của thánh địa đồng thời điều động bảo kiếm trong tay, lăng không bay về cùng một chỗ. Kiếm khí vô cùng cường đại nhanh chóng ngưng tụ về phía trung tâm đại trận, xung hợp toàn bộ kiếm khí ở xung quanh chiến trường lại một chỗ, cùng với tiếng ngâm của thanh kiếm. Một khắc khi kiếm mang khổng lồ hình thành, toàn bộ các tu sĩ của Thiên Kiếm Thánh Địa đều phát ra tiếng hoan hô, cùng hò hét từ sâu trong nội tâm. Đều là cường giả truy cầu kiếm đạo, có thể tận mắt nhìn thấy tạo nghệ kiếm đạo vĩ đại như thế buông xuống cũng là một loại vinh hạnh. Rốt cuộc, đại trưởng lão cùng 12 vị trưởng lão khác cũng tỉnh táo lại, đồng thời xuất linh lực hùng vĩ bào của mình vào thanh kiếm mạnh nhất này. Linh Giao dù sao cũng xuất thân từ Thiên Kiếm Thánh Địa, nàng quá dốc việc một kiếm này chém xuống sẽ có kết quả thế nào. Cao thủ nguyên thần hậu kỳ tuyệt thế cũng chưa chắc có thể đỡ được một cú chém này, cho nên tỏ ra vô cùng lo lắng. Yên tâm, nội tình của sư tôn không phải là thứ mà chúng ta có thể tưởng tượng. Mấy tên trưởng lão hèn mọn này không đáng nhắc đến. Bạch Liên Tuyết lộ ra vẻ sùng bái mỉm cười nói. Kiếm mang khổng lồ từ trên cao chém xuống. Tử Dương cũng vào một khắc này diễn biến bắp quái đồ đằng trong lòng bàn tay đến mức tận cùng. Khi kiếm mang đánh vào đỉnh đầu Tử Dương, nháy mắt trong phạm vi ngàn dặm trên chiến trường Bình Nguyên, tất cả mọi thứ đều bị lực lượng hủy diệt không thể chống lại bao trùm hoàn toàn. Khí tức dao động dường như muốn cắn nuốt toàn bộ thế giới, mà ở chính giữa trung tâm vụ nổ, Tử Dương chính diện ngạnh kháng kiếm mang kia cũng trở thành ánh sáng trung tâm của toàn bộ thế giới. Đến nước này thì Thập lão thần bí rốt cuộc cũng phải ra tay, sau khi phóng thích ra mấy đạo hỏa kiếm đều bị vòng bảo hộ của Tử Dương ngăn lại, lão bình tĩnh lên tiếng. Tử Dương, nơi này cũng không phải một chiến trường hoàn mỹ, ta biết ý đồ lần này ngươi đến cũng là vì nha đầu Linh Giao kia, nếu như thế không bằng theo ta tiến vào bên trong nội sơn, hoàn toàn làm chấm dứt trận ân ân oán oán từ đó đến nay. Tử Dương không cần nghĩ ngợi gật đầu, như thế rất tốt, quay đầu lại liếc nhìn Linh Giao cùng Bạch Liên Tuyết một cái, ba người đồng thời phi thân bay lên cùng nhau biến mất ở giữa tầm nhìn của tất cả mọi người. Đến đây thì cũng hết tập 48 luyện khí 10 vạn năm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.